Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Môi trường sống, điều kiện sinh hoạt thiếu thốn, cường độ luyện tập khắc nghiệt, luôn đứng giữa làn ranh sự sống và cái chết, hay việc chiến đấu cho những cuộc chiến phi nhân đạo, cũng là nguyên nhân khiến không ít tân binh và cựu binh của nhiều quân đội trên thế giới tìm cách đào ngũ. Và để tăng cường kỷ luật quân đội, các quốc gia cũng đề ra những quy định nghiêm khắc trong việc xử lý những binh sĩ đào ngũ, có thể là phạt hành chính, phạt tù, thậm chí là xử tử trực tiếp. Để biết quốc gia nào nghiêm khắc trong việc xử lý vấn đề này, các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video 8 quốc gia trừng trị lính đào ngũ đáng sợ nhất. 8. Trung Quốc trở thành công dân hạng D. Là quốc gia đối trọng với Mỹ về tiềm lực quốc phòng, Trung Quốc vẫn luôn ưu tiên xây dựng một lực lượng quân đội tinh nhuệ. Tại Trung Quốc, các binh sĩ phải trải qua các bài tập rất đáng sợ, như cởi trần bò qua đá nóng, công phá những miếng bê tông rực lửa ban đầu, hay những thợ dưới nước. Trung Quốc tin rằng những bài tập như thế sẽ giúp binh sĩ của họ mạnh mẽ hơn. Không những vậy, những binh sĩ còn phải tập truyền lựu đạn để rèn luyện ý chí. Và đó chính là một trong các lý do khiến nhiều người lính ở quốc gia này đào ngũ. Ngoài ra thì vấn đề tranh chấp biên giới với Ấn Độ hay các cuộc đàn áp ở Tân Cương, Cáp Nhĩ Tân luôn khiến những quân nhân lo sợ và tìm cách trốn thoát. Nhưng cái giá cho hành động này không hề nhỏ chút nào. Bạn sẽ trở thành một công dân hạng D. Cụ thể, bạn sẽ không được xuất cảnh trong 2 năm, không được sử dụng máy bay, xe buýt, tàu hỏa đường dài trong nước, không được mua bất động sản, vay nợ hoặc mua bảo hiểm, không được mở hoạt động kinh doanh và học đại học, cũng không được phép làm việc trong cơ quan chính phủ cả đời. Ngoài đóng số tiền phạt rất lớn, bạn sẽ còn được xuất hiện trong các bản tin báo chí, mạng xã hội, và gần như bạn sẽ bị loại ra khỏi mọi hoạt động đời sống và không thể ngóc đầu lên được. 7. Hàn Quốc ở tù. Có thể nói, Hàn Quốc là quốc gia thực hiện nghiêm nghĩa vụ quân sự. Tất cả mọi nam công dân Hàn đều phải đi lính, và không có chuyện đưa hối lộ để được miễn nghĩa vụ quân sự đâu nhé. Gần như ca sĩ, diễn viên hay bất kể người nổi tiếng nào đều phải đi lính. Trong quân ngũ, điều đáng sợ nhất không phải là những bài tập ở trần dưới tuyết, mà là tình trạng bạo lực quân đội, nhất là những vụ bắt nạt lính mới. Trong quân đội Hàn có hẳn luật anh chị luôn đấy. Đó là lý do vì sao không ít lần dư luận Hàn Quốc rúng động trước các vụ tự sát và xả súng của binh lính Hàn, mà nguyên nhân là do bị bắt nạt trong quá trình tham gia quân ngũ. Tuy vậy, Hàn Quốc lại có những quy định xử phạt rất đáng sợ đối với những người trốn nghĩa vụ quân sự hoặc đào ngũ. Nhiều người nổi tiếng ở Hàn đã bị hủy hoại sự nghiệp vì trốn đi lính. Cụ thể, năm 2012, ca sĩ Styu đã bị trục xuất vĩnh viễn khỏi Hàn Quốc. MC Hong bị kết án 6 tháng tù giam, 1 năm quản chế vì tội trì hoãn nghĩa vụ quân sự. Ngoài ra thì ở quân đội Hàn Quốc còn có một lực lượng gọi là Disaster Pursuit, truy bắt lính đào ngũ. Nhiệm vụ của họ là truy lùng những người đào ngũ đưa về quân đội để xử lý. Điều này cho thấy việc đào ngũ đối với quân đội Hàn Quốc là hành vi không thể tha thứ được. 6. Nga xử lý tại chỗ. Nga là quốc gia có cách trừng trị lính đào ngũ đáng sợ và mạnh tay nhất, đặc biệt là trong thời điểm diễn ra chiến sự căng thẳng giữa Nga và Ukraine. Theo đó, tháng 9 2022, Tổng thống Nga Vladimir Putin ký ban hành luật hình sự sửa đổi của nước này. Theo đó, Nga tăng hình phạt với lính đào ngũ, đầu hàng hay từ chối tham gia chiến đấu. Theo luật mới, quân nhân đào ngũ trong thời gian có lệnh động viên hoặc thời chiến sẽ bị phạt tới 15 năm tù. Còn những người tự nguyện đầu hàng kẻ thù sẽ phải đối mặt với án tù lên đến 10 năm. Vào đầu năm nay, hãng tin AFP dẫn thông tin từ tòa án vùng Bashkortostan, Nga cho biết, một quân nhân chuyên nghiệp của nước này đã nhận bản án 5 năm tù vì không muốn tham gia vào chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine. Đó là khi bạn không chịu đi. Còn sau khi ra trận mà quân nhân tự ý đào ngũ, trốn chạy, thì hình thức xử lý sẽ đáng sợ hơn nhiều. Bạn có thể sẽ bị trục xuất khỏi trái đất. Thực tế đã có một binh sĩ tự ý rời khỏi căn cứ khi tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, bị quân đội nước này xử tử tại chỗ. 5. Mỹ. Trong khi hầu hết các quốc gia trên thế giới đều bắt buộc công dân nam tham gia nghĩa vụ quân sự, thì ở Mỹ, từ năm 1973 đến nay, việc đi nghĩa vụ hoàn toàn mang tính tự nguyện. Bạn phải viết đơn để được gia nhập quân đội. Vì là anh cả thế giới, nên binh lính Mỹ thường sẽ tham gia giữ gìn hòa bình thế giới, được điều đến những vùng chiến sự căng thẳng. Họ bị đe dọa hàng ngày bởi cái chết. Chính điều đó khiến một số người có ý định đào ngũ vì quá sức chịu đựng. Theo thống kê, trong chiến tranh Việt Nam, có hơn nửa triệu lính Mỹ đã đào ngũ. Còn tại Iraq, có gần 25.000 binh sĩ Mỹ đào ngũ. Nhiều người chạy sang nước láng giềng Canada sinh sống, vì quốc gia này luôn sẵn sàng cho quân nhân đào ngũ thường trú. Trong khi đó, một vài người chọn làm lính đánh thuê kiếm sống. Cũng có trường hợp lính Mỹ đào tẩu sang Triều Tiên
trở thành ngôi sao phim truyền hình. Ngoài ra, theo tác giả cuốn sách The Death Stars, những binh sĩ Mỹ đào ngũ còn tham gia các băng nhóm xã hội đen, chuyên bắt cóc, tống tiền, bảo kê sòng bạc. Trong lịch sử nước Mỹ, đã từng ghi tên những kẻ đào ngũ nổi tiếng như Mark Twain, Steve McQueen, tướng George Custer. Tuy nhiên, binh nhì Eddie Solovich là lính Mỹ đầu tiên bị xử tử vì tội đào ngũ kể từ nội chiến Hoa Kỳ. 4. Singapore, ở tù 10 năm. Singapore là một trong những quốc gia có luật nghĩa vụ quân sự nghiêm khắc nhất thế giới. Theo quy định bắt buộc, dù bạn ở bất cứ địa vị tầng lớp nào trong xã hội, thậm chí là con của tổng thống, thì bạn phải đi nhập ngũ như bao người khi đủ 18 tuổi. Nếu bạn chưa được gọi nhập ngũ nhưng có nhu cầu ra nước ngoài học tập, thì có thể xin phép hoãn thi hành nghĩa vụ quân sự cho đến khi học xong. Nhưng trong thời gian đó, gia đình bạn phải đóng phí đảm bảo quân dịch, tính ra bằng cả gia tài người Việt. Trong đó các mức ít nhất 60.000 đô, hơn 1,8 tỷ đồng, và cao nhất khoảng 240.000 đô, tương đương hơn 5,5 tỷ đồng. Sau này khi trở về và nhập ngũ, thì bạn sẽ được hoàn trả tiền. Nếu đến hạn mà bạn không về, thì coi như mất hết. Nhưng chưa xong đâu, bạn còn bị xử phạt tội trốn quân dịch, ít nhất 3 năm tù, và nộp tiền phạt 5.000 đô Sing. Còn nếu trong thời gian thi hành nghĩa vụ mà bạn đào ngũ, thì sẽ phải đối mặt với tòa án quân sự, cùng mức án lên tới 10 năm tù. 3. Ukraine, xử lý. Giao tranh kéo dài cùng với tình trạng sinh hoạt xuống cấp trầm trọng tại chiến tuyến khiến cho nhiều binh sĩ Ukraine phải bỏ trốn khỏi quân ngũ và trốn hẳn qua Nga. Nguồn tin từ lực lượng ly khai miền đông Ukraine cho hay, chỉ trong vòng 14 ngày mà có đến 244 trường hợp đào ngũ được ghi nhận trong quân đội Ukraine. Trước đó, theo cơ quan công tố Ukraine, có hàng ngàn quân dân nước này đã chuyển sang phục vụ cho quân đội Nga. Do vậy, để tăng cường tính răn đe với những binh sĩ rời đơn vị chiến đấu mà không xin phép, từ bỏ tiền tuyến, không thực thi nhiệm vụ chiến đấu, Ukraine đã bổ sung thêm điều 22 trong hệ thống thiết quân luật của nước này. Trong đó, quân đội có quyền xử lý ngay và liền những binh sĩ có hành vi không tuân lệnh, tự ý bỏ hàng ngũ và rời khỏi đơn vị trong lúc chiến đấu. Nghĩa là nếu bạn đào ngũ, bạn sẽ bị xử tử tại chỗ. Nên dù được cho về, thì những người lính Ukraine đào ngũ cũng không dám về, bởi lo sợ chính quyền Kiev xử lý. 2. Việt Nam, ngồi tù cao nhất 12 năm. Nói về lính đào ngũ nổi tiếng nhất Việt Nam, có lẽ các bạn đã không lạ gì với cái tên Triệu Quân Sự. Năm 2011, Sự trở thành chiến sĩ tại Đại đội 1, Tiểu đoàn 18, Sư đoàn 3, Quân khu 1. Nhưng thay vì rèn luyện, phục vụ bảo vệ Tổ quốc, Sự lại mãi chơi game và trượt dài trên con đường từ đào ngũ, trở thành tội phạm nguy hiểm, chịu mức án chung là tù chung thân. Và mê game, đào ngũ ra chơi Internet, có lẽ là lý do mà nhiều tân binh Việt Nam phạm phải nhất hiện nay. Tuy đa phần các trường hợp đào ngũ đều nhận về mức hình phạt từ 6 tháng đến 3 năm tù, điều này cho thấy hình phạt về tội đào ngũ ở Việt Nam khá nhẹ, với mức phạt tiền thấp chỉ từ 3 đến 5 triệu đồng. Mặc dù vậy, theo Bộ luật hình sự năm 2015, tội đào ngũ ở Việt Nam có thể bị phạt tù lên đến 12 năm tù, tùy theo trường hợp và mức độ hậu quả của việc đào ngũ gây ra. 1. Triều Tiên. Triều Tiên là quốc gia có cơ chế quân đội cực kỳ hà khắc, thời gian thi hành nghĩa vụ quân sự cực kỳ dài, nam là 10 năm và nữ là 7 năm. Gần như cả thanh xuân bạn phải phục vụ cho đất nước và không có khả năng phát triển. Chỉ có con của quan chức, các vị tướng mới có tương lai trong quân đội Bình Nhưỡng. Tình trạng lao động kiệt sức, đói, tập luyện gian khổ, nên việc đào ngũ ở Triều Tiên luôn xảy ra với ước tính mỗi năm hơn 1.000 người. Đào ngũ nghĩa là bạn không bao giờ có thể quay lại, bởi đó là trọng tội. Khi bạn quyết định đào ngũ, bạn sẽ phải đánh cược với số phận. Nếu thành công, bạn sẽ được ở một vùng đất mới, đó là Hàn Quốc. Còn không, bạn sẽ phải ở lại Triều Tiên và gần như không thấy ánh mặt trời. Con đường để bạn thoát khỏi Triều Tiên đó là bơi qua biển. Nếu may mắn, bạn sẽ đến được Hàn Quốc. Nhưng chẳng may, gió đẩy thuyền bạn đến tận Trung Quốc thì họ cũng sẽ bàn giao lại cho Triều Tiên. Và kết thúc của bạn chắc chắn là không mấy tốt đẹp. Ngoài ra, bạn cũng có thể đào tẩu bằng đường bộ, nhưng bạn sẽ phải đối mặt với những phát đạn hoặc mìn. Bởi Triều Tiên sẵn sàng xử tử bất kỳ binh sĩ nào đào ngũ. Vào tháng 11 2017, một binh sĩ Triều Tiên đã gây chấn động dư luận khi thực hiện màn đào tẩu nguy hiểm qua khu vực biên giới ở làng đình chiến Panmunjom, nơi chia tách Hàn Quốc và Triều Tiên. Hình thức xử lý lính đào ngũ của quốc gia nào là đáng sợ nhất? Theo bạn, Việt Nam có nên gia tăng khung hình phạt này không? Hãy để lại ý kiến của bạn bên dưới phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!